Hành trình bắt đầu khi anh lội qua vùng nước nông của khu rừng ngập mặn. Lẫn trong tàn lá, anh phát hiện chiếc tổ chim nhỏ đan vô cùng khéo léo. Rời khỏi đó, anh đi dọc theo bãi bùn lầy hoang sơ trải dài tít tắp. Từng bước bị bõm qua bùn lầy, anh dò đường tiến dần ra vùng biển lớn. Về thuyền, anh khoác đồ lặn để sẵn sàng cho chuyến săn dưới đáy đại dương. Thuyền nổ máy lướt ngang qua dạn san hô tuyệt đẹp bao quanh hòn đảo. Cầm chắc súng phóng lao, anh lập tức lặn ngụp xuống vùng nước xanh thẳm. Ngoi lên mặt nước, anh háo hức ra hiệu cho đồng đội về vị trí cá. Mũi lao sắc bén dương lên, chờ trực tung đòn chí mạng vào mục tiêu. Thảm san hô dưới lòng biển hiện ra như mê cung khổng lồ đầy màu sắc. Nhanh như cắt, anh phóng lao ghim trúng một con cá mú đỏ rực tuyệt đẹp. Lên thuyền, anh giơ cao chiến lợi phẩm lấp lánh với nụ cười đầy mãn nguyện. Phấn khích tột độ, anh chỉ tay về hướng dạn đá tiếp tục cuộc săn mồi. Cả nhóm nổ máy, điều khiển thuyền lướt nhẹ qua những ngọn sóng nhấp nhô. Cập bến, anh lội qua vùng nước nông để bước lên bãi cát trắng tuyệt đẹp. Đi dọc ven rừng, anh cẩn thận quan sát những lùm cây hoang sơ rậm rạp. Vũng nước đen ngòm rùng rợn hiện ra, dường như là sao huyệt của cá sấu. Trở ra bãi cát, anh bắt gặp một thân gỗ lớn nằm lăn lóc trên bờ. Đồng đội neo thuyền, xách theo đồ đạc lội nước tiến thẳng lên bãi cát trắng. Để nướng cá, anh gom mớ củi khô trôi giạt rồi khéo léo nhóm lửa bập bùng. Lá to ven rừng được tận dụng làm đĩa lót thức ăn đậm chất hoang dã. Cá mú đỏ ban nãy được mang ra làm sạch ngay bên mép biển trong xanh. Lưỡi dao sắc lẹm mổ cá thoăn thoắt, chuẩn bị món nướng than đầy hấp dẫn. Cùng lúc đó, khung cảnh làng chài ven biển mộc mạc thoáng lướt qua yên bình. Cá mú làm sạch được xiên qua thanh tre vót nhọn đem nướng trên lửa hồng. Anh cắm đầu gỗ xuống cát, để thân cá treo lơ lửng nướng trên than hồng. Ngoài cả nướng, một tô tôm biển tươi mập mạp cũng chờ được chế biến xào. Hành tây thái mỏng sẽ giúp tôm xào dậy mùi thơm nừng vô cùng hấp dẫn. Bát tôm ướp đẫm tỏi sẵn sàng đổ vào chảo xào săn trên bếp lửa rực. Cạnh bên, con cá cắm trên thanh tre đang dần xém vàng dưới than nóng rực. Dưới chút dầu, chảo tôm xèo xèo lan tỏa hương tỏi phi thơm nước bãi biển. Đảo đều tay, vỏ tôm bóng bẩy dần chuyển sang màu hồng cam đầy kích thích. Ngồi bệt trên cát, hai người say sưa thưởng thức bữa ăn nóng hổi dã chiến. Vừa ăn tôm nóng vừa nói chuyện khiến bữa tối trên bãi cát thêm vui vẻ. Tôm tỏi đậm vị trộn cùng cơm trắng tạo nên hương vị bùng nổ khó quên. Dưới hoàng hôn chập choạng, họ thư thả dùng bữa cùng tiếng sóng vỗ rì rào. Đêm buông xuống, họ bật đèn pin chuẩn bị chuyến thám hiểm rừng nguyên sinh. Đèn pin dọi qua lùm rậm, ánh sáng xuyên thủng đêm đen tìm sinh vật lạ. Ánh đèn lướt qua lạch đèn tĩnh lặng che giấu bao sự nguy hiểm rình rập. Rừng đêm tĩnh mịch vang lên tiếng ếch nhái rỉ rả khắp không gian hoang sơ. Bất chợt, đèn pin bắt gặp đôi mắt đỏ ngầu lóe lên kỳ dị trong đêm. Cả hai khẽ thì thầm đoán xem sinh vật dưới dòng nước kia là thú gì. Cơn mưa rào trút xuống xối xả liên tục suốt đêm dài không hề dứt hụt. Bình minh lên, anh thu dọn đồ đạc chuẩn bị lên thuyền rời điểm cắm trại. Ngồi vắt vẻo trên mũi thuyền, anh thả cần câu thư thái chờ cá cắn mồi. Phơ là cầm thu hình chiếc thuyền lướt êm qua dặng nước rậm rạp mọc sát mép biển. Dòng nước cạn trong vắt đến mức nhìn rõ từng cụm san hô dưới đáy biển. Bầu không khí thanh bình tuyệt đối với mây trời và mặt biển xanh êm ả. Vừa điều khiển thuyền, anh vừa quan sát mặt nước tìm bãi đá dạn săn cá. Góc quay trên cao cho thấy dải đá ngầm khổng lồ trải dưới làn nước biếc. Thuyền nhẹ nhàng rẽ sóng tiến vào khu vực làng chài mộc mạc của ngư dân. Dưới tán dừa xanh, những ngôi nhà của dân chài hiện lên vô cùng yên bình. Vài cậu nhóc ôm mảng xốp bơi lại gần thuyền, vẫy tay cười đùa rạng rỡ. Đám trẻ hồn nhiên bám tay treo hẳn lên mũi thuyền tò mò xem khách lạ. Nụ cười anh rạng rỡ trước vẻ thân thiện mộc mạc của đám trẻ làng chài. Hào hứng trước máy quay, bầy nhóc thi nhau lộn nhào điệu nghệ xuống biển sâu. Tụm lại trước mũi thuyền, đám nhóc ướt súng tít mắt cười tươi rói vẫy tay. Dưới đáy biển, thợ lặn nhí thuần thục cầm súng xiên tự chế nạp mũi tên. Lướt nhẹ thảm san hô, thợ lặn nhí nhẹ nhàng bám đuôi săn đàn cá nhỏ. Đập tay ha đến pháp, anh hồ hởi tán thưởng chiến tích săn cá của thợ lặn nhí. Đám nhỏ ướt sũng đồng loạt giơ ngón tay cái, tít mắt cười rạng rỡ tạo dáng. Mưa tuôn xối xả, lũ trẻ ướt nhẹp ngồi co ro bên anh chờ thuyền cập bến. Dầm mình dưới nước mưa, cậu bé vẫn tươi rói đập tay vẫy chào luyến tiếc. Mục lặn dưới nước, bầy nhỏ luyến tiếc vẫy tay tiễn chiếc thuyền lùi xa dần. Nấp trong khoang lái tránh mưa, họ sảng khoái ôn lại khoảnh khắc bên lũ trẻ. Mưa ngớt dần, anh thong người ngắm dải bọt sóng tung trắng xóa cuộn sau đuôi thuyền. Điểm dừng lại là bãi cát hoang sơ yên bình lọt thỏm dưới vòng cây rừng rậm. Tản bộ ven rìa rừng, anh lách qua khúc gỗ lớn chắn ngang sát bãi. Rời bãi cạn, anh mang súng chìm xuống biển lặn tìm dạn san hô ẩn nấp. Lù cá lảng giạt, nhường chỗ cho tay thợ săn lướt êm qua bãi ngầm xanh. Dương súng lặn sâu, anh quyết tâm săn bằng được chiến lợi phẩm lớn béo ngậy. Nhanh như cắt, mũi súng ghim phập vào một mục tiêu thoăn thoắt lướt ngang. Phóng mũi lao dũng mãnh, anh đâm xuyên thủng con cá lớn lấp lánh sắc vảy. Ngoi lên mặt nước, anh giơ cao thành của vùng vẫy đành đạch tung bọt xám. Ôm cá về, anh tươi rói cười rạng rỡ khoe chiến lợi phẩm khủng vô cùng.
Trên đường về, một bãi cát trắng lượn ông chọn lùm cây xanh mướt hiện ra. Cập bãi, họ mang hải sản xuống chuẩn bị nhóm lửa làm tiệc nướng ấm cúng. Đứng trên cát, anh tự hào khoe chiếc nón và áo thun họa tiết hoang dã. Mộ Yên lửa chạy bùng cháy sau lưng khơi dậy đam mê tận hưởng đời dã ngoại. Bắt đầu công việc cắm lều, anh buộc dây thừng chắc chắn quanh một khúc gỗ cạn. Trở lại vùng vịnh, anh tung cước lặn ngụp bắt cá sát dưới chân cầu cảng gõ. Không ngừng nỗ lực, cuối cùng chiếc xiên ghim chặt thêm một con cá tươi ngon. Ngoi lên khỏi mặt nước, anh giơ bổng cá tung tăng văng nước vào máy quay. Lên bờ, nhóm nhặt vài gốc cây khô mang ra và cắt nồi lửa nướng dã ngoại. Môi lửa lên than xèo xèo, chảo tôm rộn mùi thơm phức giữa vịnh biển êm. Ăn xong, họ buộc chiếc thuyền sắt mép cây khô kết thúc ngày dài hoàn hảo. Trở lại bờ biển, anh chàng tiếp tục đi nhặt nhạnh những cành củi mục. Cả những tàu lá cọ tươi cũng được cắt xuống để làm bùi nhùi nhóm lửa. Vì mọi thứ đều ướt sũng, anh cần tìm một giải pháp khác để tạo lửa. Tiến sâu vào rừng, anh phát hiện ra một gốc dừa đã được đánh dấu sẵn. Tuy nhiên, thân cây quá cao khiến việc trèo lên hái của gặp nhiều khó khăn. Bỏ cuộc với cây dừa, anh quay lại bãi biển kiểm tra đống củi trôi dạt. Để chuẩn bị cho việc nhóm lửa, anh cẩn thận đào một hố cát nhỏ. Sau đó, anh nhặt một chiếc vỏ chai lớn chứa đầy cát khô bên trong. Một chút nhiên liệu từ động cơ thuyền được chất cẩn thận vào lớp cát này. Sáng kiến này giúp tạo ra một chiếc bấc tự chế có thể cháy lâu hơn. Nhờ đó, những cành củi ướt xếp xung quanh sẽ có đủ thời gian để khô. Chẳng mấy chốc, ngọn lửa đã bắt đầu bùng lên rực rỡ dưới lớp gỗ vụn. Trong lúc chờ than hồng, con cá mú đỏ được mang ra mép nước sơ chế. Bữa tối nay sẽ vô cùng thịnh soạn với cá tươi và rau củ mang theo. Chiều buông xuống, những đàn chim mỏ sừng bắt đầu bay lượn dập kín bầu trời. Khi trời sập tối, chúng tụ tập đông đúc trên các tán cây quanh khu trại. Quay lại với bữa ăn, con cá nướng thơm phức đã được gỡ thịt cẩn thận. Hai người bạn háo hức thưởng thức món cá tươi ngon cùng cơm nóng hổi. Họ vừa ăn vừa trò chuyện, khép lại một ngày sinh tồn đầy thú vị. Hành trình bắt đầu với góc nhìn toàn cảnh hòn đảo hoang sơ tuyệt đẹp. Những rạn san hô và dòng sông đục ngầu hiện lên đầy vẻ bí ẩn. Họ làm quen với thổ dân rồi nhanh chóng lên thuyền tiến ra biển lớn. Cả nhóm hợp sức đẩy chiếc xuồng nhỏ rời khỏi bãi cát trắng mịn. Ra đến vùng nước sâu, các thành viên bắt đầu buông cần tìm kiếm thức ăn. Rất nhanh sau đó, một cú giật mạnh đã báo hiệu cá lớn cắn câu. Cuộc giằng co diễn ra căng thẳng khi con mồi liên tục vùng vẫy dữ dội. Nhưng chưa kịp mừng, họ phát hiện bầy cá mập đã đánh hơi thấy máu. Dưới mặt nước, những kẻ săn mồi hung hăng đang lượn lờ bám theo. Một con cá mập đã không ngần ngại ngoạm lấy phần mồi đang mắc câu. Kết quả là con vật khát máu này đã bị kéo sát vào mạn thuyền. Với sự trợ giúp của thổ dân, họ quyết định kéo luôn cá mập lên. Dù là sự cố ngoài ý muốn, đây vẫn là một nguồn thực phẩm tuyệt vời. Chưa bỏ cuộc, cả nhóm tiếp tục thả mồi với hy vọng câu được cá ngon. Và sự kiên nhẫn đã được đền đáp khi chiếc cần lại uốn cong mạnh. Lần này anh chàng phải dùng hết sức bình sinh để thu dây thật nhanh. Mọi người đều nín thở theo dõi vì sợ cá mập lại xuất hiện cướp mất. Con mồi dưới nước kháng cự rất mạnh khiến dây cước căng như dây đàn. Từng vòng dây cuối cùng cũng được cuộn lại trong sự mong chờ tột độ. Đến khi mặt nước xáo động, người dân bản địa liền ngoài người ra hỗ trợ. Một con cá thu khổng lồ được nhấc bổng lên thuyền trong tiếng reo hò. Chiến lợi phẩm quá tuyệt vời nhưng nó cũng kịp để lại một vết thương nhỏ. Tạm gác lại chuyện đó, mũi thuyền tiếp tục rẽ sóng hướng về đảo hoang. Một bãi cát trắng phau cùng hàng cây râm mát đang chờ đón họ phía trước. Sau khi cập bến, công việc đầu tiên là dọn dẹp và tát nước khỏi thuyền. Những người bản địa tỏ ra vô cùng niềm nở khi thấy nhóm bạn ghé thăm. Cá thu và cá mập khổng lồ ngay lập tức được đem ra trưng bày. Còn cá thu được mang đến chiếc xuồng độc mộc để chuẩn bị làm sạch. Thịt cá tơi rói được cắt thành từng khúc dày cộp chuẩn bị cho việc nướng. Những củ khoai lang tím cũng được rửa sạch để làm món ăn kèm hấp dẫn. Nhìn từ trên cao, thảm thực vật của hòn đảo này thực sự rất phong phú. Trong lúc chờ đợi, anh dạo bước vào khu vườn để khám phá nguồn lương thực. Xung quanh đây có trồng rất nhiều dạng dừa chĩu của vươn thẳng lên trời. Thức uống giải khát tuyệt vời nhất ở đây không gì khác ngoài nước dừa tươi. Một thổ dân thoăn thoắt lột vỏ dừa với kỹ năng cực kỳ thuần thục. Vị ngọt thanh của trái dừa đã tiếp thêm năng lượng cho chuyến hành trình dài. Tiếp tục tiến sâu vào vườn, anh được chiêm ngưỡng thêm nhiều giống cây lạ khác. Dù mặt đất đa phần là cát, cây cối vẫn phát triển vô cùng xanh tốt. Những trái đu đủ xanh mướt trên cây sẽ là nguyên liệu cho các món hầm. Người dân cũng cẩn thận gom những mảng vỏ cây khô để chuẩn bị nhóm lửa. Vài loại lá thơm cũng được hái xuống để hỗ trợ quá trình nhóm lửa. Một người đàn ông trèo hẳn lên cây cao để chặt lấy đoạn gỗ phù hợp. Ông tỉ mỉ vót nhọn cành gỗ khô tạo thành dụng cụ đánh lửa ma sát. Kỹ năng đánh lửa thủ công đòi hỏi sự khéo léo và sức bền cực lớn. Họ cẩn thận thiết lập một rãnh mùn cưa nhỏ để hứng lấy tàn than hồng.
Hai thành gỗ được chà sát liên tục vào nhau với một nhịp độ rất đều. Tốc độ được đẩy lên nhanh hơn khiến nhiệt độ tại rãnh gỗ tăng dần. Đôi tay người đàn ông thoăn thoắt không ngừng nghỉ dù mồ hôi nhễ nhại. Sự kiên trì bắt đầu đơm hoa khi những làn khói mỏng manh bay lên. Một chấm đỏ rực của than hồng đã may mắn xuất hiện giữa lớp mùn cưa. Chỉ cần thổi nhẹ, đốm than ấy đã nhanh chóng bùng lên thành ngọn lửa. Ngọn lửa nhen nhóm thành công mang lại niềm vui sướng cho tất cả mọi người. Bên ngoài bãi biển, chiếc bè tre đơn sơ đang nhấp nhô theo từng nhịp sóng. Ở đây còn có cả một dụng cụ cào đất chế từ nhựa rất sáng tạo. Để góp vui, anh chàng quyết định khởi động chiếc Flacam cho dân làng xem thử. Góc máy bay cao mở ra khung cảnh đại dương tuyệt bích bao quanh hòn đảo. Tất cả mọi người xúm lại quanh trước màn hình với vẻ mặt đầy ngạc nhiên. Họ không giấu được sự thích thú khi ngắm nhìn quê hương từ trên cao. Dải rừng xanh ngát giáp với mặt nước ngọc bích tạo nên bức tranh hoàn mỹ. Lúc này chiếc Flacam đang bay lơ lửng ngay trước mặt nhóm người trên bãi cát. Tiếng cười rộn rã tạo nên bầu không khí vô cùng thân thiện và gắn kết. Mọi người nhanh chóng quay về bên bếp lửa chuẩn bị cho bữa trưa dã chiến. Khoai lang bọc giấy bạc được vùi gọn gàng dưới lớp than hồng đang cháy đỏ. Bên trên bếp lửa là chiếc vỉ gỗ đang xếp đầy những khoanh cá tươi ngon. Những miếng cá dần chín tới, tỏa ra hương vị nướng than vô cùng quyến rũ. Bữa ăn dã chiến hứa hẹn mang đến những hương vị biển cả vô cùng hấp dẫn. Anh thu dọn nốt Flacam để toàn tâm toàn ý thưởng thức thành của lao động. Những lát cá thu được lật trở đều tay trên bếp than đang cháy rực rỡ. Bỗng nhiên, họ phát hiện chiếc thuyền đang có dấu hiệu trôi dạt ra xa bờ. Lập tức có người lội xuống nước để kéo mũi thuyền lại và neo chặt tay. Trở lại khu vực nấu ăn, những tàu lá chuối lớn đang được cắt tỉ mỉ. Lá chuối xanh được dùng làm mâm ăn mộc mạc mang đậm phong cách sinh tồn. Những khoanh cá nướng vàng ươm thơm lừng đã được dọn sẵn lên mâm lá chuối. Phần đuôi cá khổng lồ cũng được nướng chín tới trông vô cùng hấp dẫn. Củ khoai lang nướng bùi béo được cắt thành từng khoanh để ăn kèm cá biển. Món ăn thêm phần đậm đà nhờ loại nước sốt đặc trưng của người bản địa. Bữa tiệc bắt đầu, mọi người hào hứng thưởng thức thành của lao động từ ban sáng. Trong không khí vui vẻ, mọi người vừa thưởng thức đồ ăn vừa trò chuyện rôm rả. Ăn xong, vài người bản địa bắt đầu làm một chiếc tàu hút thuốc độc đáo. Lá thuốc cuộn gọn nhét vào cành cây rỗng tạo nên chiếc điếu vô cùng độc đáo. Trải nghiệm văn hóa này đã giúp mọi người trở nên gắn kết hơn sau bữa ăn. Nụ cười thân thiện của dân làng khiến bữa ăn dã chiến thêm phần ấm áp. Phía bờ biển, chiếc xuồng neo tĩnh lặng dưới bóng râm bên mặt nước trong vắt. Cả nhóm tận hưởng những phút giây thư giãn yên bình ngay trên bãi cát mịn. Những người khác quay quần dưới gốc cây râm mát để trò chuyện cùng nhau. Hình ảnh mộc mạc của bãi biển đã khép lại chuyến dừng chân vô cùng ý nghĩa. Chào tạm biệt dân đảo, hai người đàn ông chèo xuồng ra khơi. Dưới làn nước trong vắt, họ phát hiện bóng một con cá kìm. Nhưng niềm vui ngắn ngủi khi nước bỗng trào lên từ đáy xuồng. Một lỗ thủng lớn khiến cả hai đành phải quay lại bờ gấp. Nhìn vết nứt rõ rệt, họ hiểu chiếc xuồng không thể dùng tiếp. Không nản lòng, họ nhanh chóng mượn dân làng một chiếc thuyền khác. Đổi sang thuyền máy, hai người tiến thẳng ra khu vực nước sâu. Ngụp lặn xuống biển khơi, anh thợ săn liền phát hiện mục tiêu. Giương súng phóng xiên, anh ngắm chuẩn xác vào bóng một con cá. Lưỡi xiên lao đi vun vút và ghim chặt vào con cá thu. Bơi nhanh lại gần, anh dễ dàng khống chế con mồi đang quấy. Chiến lợi phẩm đầu tiên được nhấc lên thuyền trong sự hân hoan. Vẫn chưa thỏa mãn, anh tiếp tục lặn xuống để tìm cơ hội. Rất nhanh chóng, mũi lao lại hạ gục thêm một con cá khác. Kỹ năng thuần thục giúp anh thu phục mồi ngon không chút khó khăn. Chiếc thuyền chở đầy cá rẽ sóng hướng về hòn đảo yên bình. Vừa cập bến, những đứa trẻ háo hức chạy ổ ra đón xem. Hai anh chàng kiêu hãnh khoe thành của tươi rói ngay trên cát. Cạnh đó, người dân cũng đang xẻ thịt một con cá mập lớn. Mọi người cùng nhau phụ vác phần cá đi chuẩn bị bữa tiệc. Cuối ngày, cả nhóm nâng ly ăn mừng chuyến đi thật trọn vẹn. Hành trình thám hiểm bắt đầu khi anh ngồi kề về vùng đất hoang sơ này. Vừa dứt lời, anh đã hào hứng nhảy múa cùng đám trẻ bản địa trên cát. Dọc theo bãi biển, nhóm bạn thông thả dạo bước để khám phá xung quanh. Bầy trẻ tò mò đứng tụm lại, ánh mắt ngây thơ nhìn những vị khách lạ. Sự bén lén nhanh chóng nhường chỗ cho những nụ cười rạng rỡ và thân thiện. Anh lôi ra một con dao đi rừng khiến lũ trẻ trố mắt nhìn đầy thích thú. Đổi lại là không khí rộn ràng khi anh tiếp tục bày trò đùa nghịch cùng chúng. Xóm trài nghèo bỗng chốc tràn ngập tiếng cười giòn giã của những đứa trẻ vô tư. Bọn nhỏ cứ thế nối đuôi nhau léo đéo theo sát gót chân của nhóm khách. Càng đi sâu vào làng, sự hồn nhiên của chúng càng làm chuyến đi thêm ý nghĩa. Tại khu tập trung, anh bắt đầu mang vật phẩm ra để trao đổi với dân làng. Vài chiếc lưỡi câu và túi gạo nhanh chóng được đưa cho người đàn ông bản địa. Cuộc giao thương diễn ra suôn sẻ trong sự vui vẻ và nụ cười rạng rỡ của đôi bên.
Thành quả thu về là những trái dừa tươi ngon giúp anh giải tỏa cơn khát ban trưa. Vị ngọt thanh của nước dừa khiến anh không khỏi xít xoa khen ngợi trước ống kính. Xung quanh chiếc thuyền nhỏ, bọn trẻ vẫn hiếu kỳ vây xem mọi hành động của khách. Anh tiếp tục chia thêm những gói mì tôm ăn liền cho những người phụ nữ trong làng. Dù ngôn ngữ bất đồng, tấm lòng nhiệt thành của họ vẫn dễ dàng chạm đến nhau. Vẫy tay chào thân ái, anh không quên giơ ngón tay cái thay lời cảm ơn sâu sắc. Sự hiếu khách nơi đây thực sự vượt xa những gì cả đoàn từng mường tượng. Chẳng mấy chốc, họ lại mang đến một sọt dưa đầy ắp để thiết đãi cả nhóm. Để đáp lại tấm chân tình, anh liền lấy thêm nhiều đồ ăn khô ra để biếu lại. Vừa nhận được món quà lạ, một cậu bé vui sướng chạy vụt đi như bay. Trước lúc chia tay, cả nhóm không quên lưu lại bức ảnh kỷ niệm cùng lũ trẻ. Những cái vẫy tay đầy lưu luyến khép lại khoảnh khắc ấm áp trên bãi biển. Kế đó, nhóm tranh thủ kiểm tra lại những chiếc áo in hình đặc trưng của chuyến đi. Chúng không chỉ là đồng phục mà còn mang thông điệp tôn trọng văn hóa bản địa. Anh và người bạn đồng hành mỉm cười hài lòng với những trải nghiệm vừa qua. Con thuyền nổ máy rời bờ, để lại phía sau hòn đảo nhỏ yên bình. Đang lướt trên sóng, họ bỗng bắt gặp phần đáy của một con tàu lật úp giữa biển. Vượt qua xác tàu kỳ lạ, thuyền tiến thẳng vào vùng nước nông trong vắt vô ngần. Cả nhóm hào hứng lội bộ qua làn nước mát lạnh để tiếp cận điểm lặn lý tưởng. Ngay phía xa, xác tàu đắm hứa hẹn sẽ là một rạn san hô nhân tạo đầy cá. Chẳng chần chừ, anh lập tức mặc đồ lặn, cầm súng phóng lao nhảy xuống nước. Dưới mặt nước xanh thẳm, hàng đàn cá nhởn nhơ bơi lội quanh những khối thép rỉ sét. Xác con tàu chiến khổng lồ giờ đây đã bị san hô phủ kín rực rỡ sắc màu. Ngắm chuẩn mục tiêu, anh bắt đầu giạt súng theo chuyển động của lũ cá săn mồi. Anh lấy hơi lặn sâu hơn để tiếp cận những kẽ hở tối tăm bên trong thân tàu. Lũ cá cực kỳ khôn ngoan, chúng thoát ẩn thoát hiện qua mớ hỗn độn đổ nát. Nhưng cuối cùng, mũi lao cũng ghim trúng một con cá hồng đỏ rực cỡ lớn. Nổi lên mặt nước với chiến lợi phẩm, nụ cười đắc thắng hiện rõ trên môi anh. Không dừng lại ở đó, anh tiếp tục săn lùng một con cá khế vây vàng quanh quần gần đấy. Trồi lên lấy hơi thật nhanh, anh lại quẫy chân vịt lao xuống đuổi theo mục tiêu. Lần này, anh phải dùng đến dao găm để dứt điểm con mồi đang vùng vẫy kẹt trong khe đá. Tuy nhiên, một sự cố bất ngờ xảy ra khiến anh phải bơi lên mặt nước để cầu cứu. Khi ngụp xuống kiểm tra lại, sợi dây cước đã trống trơn và con cá biến mất tăm. Anh bàng hoàng kể lại khoảnh khắc con cá bị cướp mất một cách cực kỳ bí ẩn. Dù mất đi chiến lợi phẩm thứ hai, chuyến lặn ngắm xác tàu vẫn là một trải nghiệm tuyệt vời. Quay lại bờ cạn, con cá hồng đỏ chót được mang ra khoe như phần thưởng an ủi. Anh nhanh chóng dùng dao sắc cạo vạch và làm sạch ruột cá ngay trên một khúc gỗ lầu. Từng nhát dao thuần thục chuẩn bị nguyên liệu cho bữa tối nướng than củi mộc mạc. Sau khi no nê, anh say sưa chia sẻ bí kíp chuẩn bị hành trang cho những chuyến đi xa. Một danh sách vật dụng sinh tồn được anh cẩn thận soạn ra để bất kỳ ai cũng có thể tải về. Lời khuyên của anh là luôn phải sẵn sàng cho những tình huống khắc nghiệt nhất. Đêm buông xuống với dải ngân hà rực rỡ, trước khi bình minh gọi anh vào rừng sâu, băng qua thảm thực vật rậm rạp, anh tìm đến một khu dân cư nhỏ ẩn mình trên đảo. Sự thanh bình thể hiện qua hình ảnh con chim biển to lớn đứng nghỉ ngơi bên gốc cổ thụ. Anh chỉ tay về phía lớp học dựng bằng ván gỗ, nơi ươm mầm tri thức cho lũ trẻ. Cạnh đó là một khu vườn tự cung tự cấp, nguồn lương thực cốt lõi của người dân. Đu đủ và dứa được trồng xen kẽ nhau, tối đa hóa diện tích trên nền đất mỏng. Hệ sinh thái thu nhỏ này là minh chứng cho kỹ năng sinh tồn tuyệt vời của họ. Anh say sưa mô tả cách dân đảo tận dụng mọi phế phẩm hữu cơ để làm phân bón. Từ lá cây mục đến cành khô, tất cả đều được thu gom để vun đắp cho vụ mùa tới. Ngay cả khu ươm mầm non cũng được dựng lên thô sơ nhưng vô cùng hiệu quả. Chút bạt rách che chắn bên ngoài giúp cây non sống sót qua những đợt nắng gắt. Vài thanh niên trong làng đã hì hục cắm rễ cho một thân đu đủ mới ngay cạnh đó. Dưới những lớp cành trà là lớp mùn tơi xốp, kết quả của quá trình ủ men tự nhiên. Họ phủ tấm bạt đỏ lên đống rác hữu cơ để giữ nhiệt và thúc đẩy phân hủy nhanh hơn. Điều đáng ngạc nhiên là chiếc giếng nhỏ xíu chôn dưới mặt đất vẫn trữ đầy nước ngọt. Nguồn nước quý giá này được múc lên đều đặn để tưới tắm cho toàn bộ mảnh vườn. Quả bí đỏ to bự này chính là thành của ngọt ngào từ sự cần mẫn không ngừng nghỉ. Người đàn ông bản xứ hào hứng kể về mẹo dùng cho bếp rác lên lá để diệt sâu bọ. Nhưng anh ta cũng thừa nhận một sai lầm khi lượng cho quá nhiều đã làm cháy lá. Dù có vài chiếc lá thủng lỗ chỗ, bài học kinh nghiệm thu về lại cực kỳ giá trị. Tiếp tục dẫn khách dạo quanh luống rau, anh chia sẻ thêm nhiều dự định ấp ủ sắp tới. Nào là ý tưởng trưng cất muối từ nước biển để dự trữ gia vị nấu nướng. Nào là cách dùng bột than củi pha nước uống để chữa các bệnh về đường ruột. Đôi mắt sáng rực của người nông dân chứng tỏ sự đam mê mãnh liệt với mảnh đất quê hương. Những kiến thức bản địa ấy khiến người khách phương xa không ngừng gật gù thán phục. Một lời hẹn sẽ quay lại mang theo dụng cụ ép dầu dừa được hứa hẹn đầy chân thành. Hành trang mang về của anh giờ đây không chỉ có cá mà còn chứa chan bài học sinh tồn vô giá. Cái bắt tay thật chặt khép lại chuyến thăm khu vườn tựa cung tự cấp đầy cảm hứng. Rời khỏi xóm nhỏ, tâm trí anh vẫn lâng lâng với nhịp sống thanh bình nơi đây. Ngồi nghỉ bên bờ biển, anh chưa kịp tận hưởng trọn vẹn thì nhận được một tin dữ. Đoạn video quay lại cảnh đám cướp vác mã tấu làm loạn giữa trung tâm thị trấn vừa được gửi tới. Khuôn mặt người bạn dẫn đường trùng xuống, bàng hoàng trước sự nhiễu nhương của thế giới bên ngoài. Vị thuyền trưởng quyết định cả nhóm phải nhanh chóng rời đi để đảm bảo an toàn. Giữa bầu không khí căng thẳng, chú cún nhỏ vô tư xà vào lòng an ủi.
Dù vậy, những ngụm bia vội vã vẫn không giấu được sự bất an hiện rõ. Ánh mắt họ đổ dồn về chiếc thuyền nhỏ đang chòng chành giữa dòng nước chiều. Không còn lựa chọn nào khác, họ đành lội nước ra thuyền chuẩn bị nhổ neo. Đồ đạc và lương thực ít ỏi nhanh chóng được chất lên khoang để tàu thoát. Chiếc xuồng rẽ sóng ra khơi xa, mang theo hy vọng thoát khỏi vùng rắc rối. Nào ngờ cơn bão ập tới quá nhanh, buộc họ phải tấp vào lán trú tạm. May mắn thay, những người dân làng thân thiện đã vui vẻ nhường chỗ cho họ. Nhìn màn mưa trắng xóa ngoài kia, ai nấy thầm tạ ơn vì kịp chạy trốn. Những câu chuyện ấm áp dần xua tan sự lạnh lẽo của cơn giông dữ dội. Bầu trời quang đãng trở lại, báo hiệu sóng gió đã tạm thời lắng xuống. Cái bắt tay thật chặt gửi lời chào tạm biệt người dân bản địa hiếu khách. Họ lội qua làn nước trong vắt, tiếp tục chặng hành trình còn đang dang dở. Mọi người khẩn trương kiểm tra lại hành trang trước khi hướng về phía biển lớn. Những món đồ thiết yếu được bọc cẩn thận để chống chọi với chuyến đi dài. Người dẫn đường còn mang theo một ít thảo dược địa phương phòng khi bất trắc. Anh chàng bật cười nắc nẻ khi chiếc áo ướt nhẹp vì túi thảo dược kia. Tiếng cười rộn rã trên thuyền đã quét sạch mọi lo âu từ buổi sáng. Cảnh sắc thiên nhiên tuyệt đẹp dẫn lối họ đi sâu vào vùng đảo hoang sơ. Khi đêm xuống, chiếc thuyền vẫn kiên nhẫn rẽ nước dưới bầu trời tĩnh lặng. Chuỗi ngày tiếp theo là những trải nghiệm sinh tồn bắt đầu bằng việc đào trứng. Anh tự mình lặn xuống đại dương, săn được chú cá lớn làm chiến lợi phẩm. Sự gắn kết với bản địa càng thêm sâu đậm qua những sinh hoạt hoang dã. Chuyến phiêu lưu khép lại trọn vẹn, để lại trong họ vô vàn ký ức tự do.